Có một loại rau gia vị rất thơm ngon, có mùi thơm vị the mát và đây cũng là cây thảo dược, một cây thuốc quý có sẵn trong vườn. Xin chào mọi người, video hôm nay mình chia sẻ mọi người cách trồng cây rau bạc hà hay còn gọi là bạc hà min. Bạc hà min là một loại cây thân thảo sống rất lâu năm thuộc họ Lamiaceae hay còn gọi là họ rau húng họ bạc hà. Lá, thân, rễ cây bạc hà có chứa rất nhiều tinh dầu menthol có vị thơm the mát và thường biết đến như một loại rau gia vị dùng để chế biến các món ăn và nước uống. Bên cạnh đó thì rau bạc hà có chứa rất nhiều tinh chất và là bài thuốc quý giúp hỗ trợ điều trị được rất nhiều bệnh. Hiện nay thì cây bạc hà khá phổ biến tại Việt Nam vì có tính dược liệu cao, có mùi thơm, mùi vị the mát đặc trưng nên được sử dụng rất nhiều trong Đông y lẫn Tây y. Có rất nhiều sản phẩm mình dùng hàng ngày có chứa tinh dầu bạc hà nhưng mình không để ý, như là dầu xanh nè, kem đánh răng, kẹo xinh gum hay là tất cả những loại bánh kẹo thức uống nào mà có mùi vị bạc hà. Và khi mình trồng cây bạc hà này trong vườn nhà mình, ngoài làm cây gia vị ra thì đây là một loại cây thuốc quý rất cần thiết trong vườn nhà mình. Lúc nào vườn mình cũng có cây bạc hà. Khi mình đau bụng do khó tiêu thì mình lấy khoảng một nắm tay lá bạc hà, lá càng già thì tinh dầu càng nhiều. Mình vò nát ra rồi mình chế nước sôi vào, mình đậy nắp lại. Mình chờ khi nước lá bạc hà nó còn hơi ấm ấm thì mình uống. Mình uống khoảng 10 đến 15 phút thì mình thấy cái bụng mình nó dễ chịu lại liền á mọi người. Ở trong lá bạc hà nó có tính sát khuẩn, tính nóng và the mát. Khi mình bị ho hay đau họng thì mình hái lá bạc hà mình ăn trực tiếp luôn. Cái cổ họng mình nó đang bị viêm ngứa mà mình ăn cái lá bạc hà vô nó ấm nóng, nó the mát, dễ chịu lắm mọi người. Một ngày mình ăn 2-3 lần, mình ăn vài ngày nó mới hết ho được. Có một lần con trai mình nó bị nổi mề đay, nổi rất là nhiều trên lưng trên tay thì mình cũng lấy lá bạc hà này mình vò nát ra, mình bôi lên chỗ bị nổi mề đay mọi người, thì mình thấy cái hiệu quả nó tức thì luôn. Sau này nhà mình mà có ai bị ngứa trên da, những cái vấn đề ngứa ngoài da, nổi mẩn đỏ mà không bị loét mọi người, thì mình đều dùng cái lá bạc hà này mình trị thì mình thấy hiệu quả rất là cao nha. Rồi mình cũng dùng lá bạc hà này để rửa mặt nè, giúp sát khuẩn và làm thông thoáng lỗ chân lông và mình cũng làm mặt nạ để đắp luôn. Những cái tháng mùa hè mà nắng nóng nhiều mình lấy cái lá bạc hà này mình trộn với sữa tươi không đường mình xay ra rồi mình đắp lên mặt mình chỉ đắp cái mặt thôi nha, mà nó lạnh hết người, lạnh không chịu được luôn Và khi mọi người dùng cái lá bạc hà này để chà sát lên người em bé hay là người già thì mọi người phải cẩn thận nha không? Vì sao khi mình chà lên khoảng 1-2 phút thôi thì nó sẽ rất là lạnh, nó lạnh mà run người luôn Đặc biệt là những nơi có lạnh như là miền Trung, miền Bắc những cái lúc mà ngay mùa lạnh mà mình lấy cái lá bạc hà mình nấu nước mình tắm hay là mình chà sát lên trên người thì thôi ôi nó lạnh khủng khiếp, nó lạnh run người luôn mọi người. Cái lúc mà quá lạnh mình lấy nước ấm mình tắm lại thì một lúc sau nó mới hết lạnh nha, chứ nó không có hết lạnh liền đâu. Mình nói tế nhị chút xíu nha mọi người. Chị em phụ nữ mình mà trồng cây bạc hà này thì không tốn tiền phải mua dung dịch vệ sinh phụ nữ luôn Vì trong cái tinh dầu lá bạc hà này nó có tính sát khuẩn và nó có cái vị the mát khi mình dùng làm dung dịch vệ sinh phụ nữ thì nó trị được cái bệnh viêm ngứa phụ khoa nè. Và khi mình rửa cái lá bạc hà này xong nó để lại cảm giác the mát rất là dễ chịu, cảm giác nó sạch sẽ lắm mọi người. Bạc hà này thì nó có nhiều loại lắm, mỗi loại nó có mùi thơm khác nhau, mùi thơm nào cũng rất là đặc biệt luôn mọi người. Và cái tên gọi cũng khác nhau nữa. Cái loại mình đang trồng đây gọi là bạc hà Âu và còn rất là nhiều bạc hà khác nữa như là bạc hà peppermint nè, bạc hà chocolate, mọi người tham khảo thêm nha. Mình mê cây bạc hà này quá đi mọi người ơi nên mình chia sẻ hơi nhiều. Rồi bây giờ mình bắt đầu vào chi tiết của video hôm nay là chia sẻ mọi người cách trồng cây bạc hà bằng ngọn nha. Để trồng được cây bạc hà thì đầu tiên mình cần có cây giống bạc hà hoặc là nhánh hoặc là ngọn. Nhánh bạc hà này thì mọi người có thể tìm mua trong những chỗ bán rau gia vị của bếp bánh Âu. Mình chỉ cần một nhánh bạc hà như vậy thôi thì mình sẽ nhân giống được rồi, một chút xíu ngọn non phía trên cũng được luôn nha. Như cái nhánh bạc hà này nó hơi dài thì mình sẽ cắt ra làm 2 khúc, mỗi khúc cần khoảng 3 đến 4 cái đốt lá là mình trồng được rồi. Cái đốt lá là cái chỗ lá nó mọc ra, cái chỗ mà mình vừa chỉ mũi kéo vào đó mọi người. Thì cái ngọn này mình sẽ chia ra làm 2 khúc. Cái đoạn nào mình cắm xuống đất thì mình sẽ cắt hết lá bỏ đi. Thì trên mỗi cái đoạn này hiện tại nó đang có 4 đốt lá thì mình sẽ cho 3 đốt nằm phía trên, 1 đốt nằm phía dưới nha. Hoặc là 2 đốt nằm phía dưới, 2 đốt nằm phía trên cũng được. Như cái ngọn này mình cho 2 đốt nằm phía dưới nè. Hôm trước mình cũng cắt lá bạc hà vậy nè mọi người. Cái là trời mưa mấy ngày mình không có để ý tới khi mình thấy trời nắng lên mà sao mấy cái lá bạc hà mình cắt nó rụng đất vậy nè, không bị héo. Tới khi mình tới gần mình nhổ lên thì mình thấy cái cuốn chỗ cái lá bạc hà nó cũng ra rễ được luôn đó mọi người. Lúc đó mình bận quá mình cũng không có để ý coi cái lá bạc hà đó nó có mọc lên được cây hay là không. Để hôm nào mình rảnh mình sẽ làm lại nha mọi người. Hoặc là mọi người cắt bỏ hết cái lá to đi, mình giữ lại cái lá nhỏ bên trong thôi, cái ngọn sát thân thôi cũng được. Như mình mua bạc hà về mình lấy lá mình ăn thì mình lấy hết cái lá to mình ăn đi, còn mình giữ lại cái lá nhỏ bên trong này, cái ngọn mọc sát thân đó
mình trồng cũng được, không cần phải để lại lá to rồi mọi người. Để cho cái ngọn rau bạc hà này nó dễ ra rễ á, thì cái đất mà dăm ngọn rau bạc hà thì mọi người không trộn bất cứ loại phân nào vào đây. Đất vườn á, đất mình xúc ở dưới vườn lên, mình để y vậy mình trồng vào. Như cái chậu đất này vụ trước mình trồng ngò gai nè, sau khi mình nhổ hết ngò gai lên rồi thì mình lấy cái đất này mình dăm ngọn bạc hà vào. Mình không trộn bất cứ loại phân nào luôn nha mọi người. Đất để dăm cành mà mình cho nhiều loại phân vào thì cành dăm rất khó ra rễ và cành dăm rất dễ bị hư. Và khi cành dăm nó ra nhiều rễ và ngọn non đã phát triển rồi thì mình sẽ bổ sung phân sau. Trên cái nhánh bạc hà mọi người dăm đoạn nào cũng được, đoạn già, đoạn non gì cũng được, nhưng mình thích dăm bằng ngọn hơn nha. Bằng ngọn thì cái chậu rau mình nó mọc lên đẹp hơn. Và hai cái đốt chỗ mình cắt lá bỏ thì mình sẽ ghim nó xuống đất, còn cái phần lá thì mình sẽ giữ lên trên. Rau bạc hà này nó phát triển rất là nhanh nên khi dăm ngọn thì mọi người cũng nên dăm thưa thôi, không có nên dăm dày quá đâu. Dăm dày quá thì mai mốt mình mắc ong bứng ra. Còn mình muốn cho cái chậu rau mình nó có nhiều rau, nó nhanh đẹp á, thì mình dăm nhiều nha. Như cái chậu này mình cũng dăm dày, dăm nhiều nè mọi người. Một bí quyết để dăm cành thành công thì mọi người nên chọn những ngày thời tiết âm u mưa nhiều á. Còn nếu như không có mưa thì sau khi dăm cành xong thì mọi người phải tưới nước liền và tiến hành che mát để cành dăm không bị héo. Với những cái ngọn non như vậy thì mình sẽ che nắng hoàn toàn luôn nha. Ngày có nắng mình che lại, đêm không có nắng thì mình mở ra. Phải chịu khó mở ra mở vô như vậy á, để cây rau mình nó không bị hầm hơi. Mình để cây rau mình nó hầm hơi quá thì nó sẽ bị vàng nha mọi người. Và đây là sáng hôm sau khi mình dăm cành được 1 ngày 1 đêm thì bây giờ mình sẽ mở ra tưới nước cho cành dăm. Nhìn đất nó còn ướt nhưng mình vẫn phải tưới thêm. Mỗi ngày mình sẽ tưới cho cành dăm khoảng 1-2 lần. Như chỗ mình không có nắng nhiều thì mình tưới 1 lần vào buổi sáng thôi. Sau khi dăm cành khoảng 7 ngày đầu tiên thì cành dăm mình nó có hơi héo, lá nó có hơi rũ xuống chút xíu cũng không sao. Mình đừng có để cho gió vào trong cành dăm nhiều cũng như là nắng quá nhiều thì cành dăm mình nó sẽ bị héo queo. Còn nếu như nó héo rũ một chút xíu mà lá vẫn còn xanh vậy thì không sao nha mọi người. Những cái lúc mà gió nhiều quá thì mọi người cũng phải đậy cành dăm lại. Gió nhiều quá nó cũng làm cho cái lá cành dăm bị mất nước đó, vì nó cái bộ rễ nó chưa có phát triển, chưa có hút dinh dưỡng được đó mọi người. Và sau khi mình dăm cành được khoảng 5 đến 7 ngày thì mình thấy cành dăm nó không còn héo rũ nữa. Bây giờ mình không cần phải che đậy gì nữa nha mọi người. Mỗi ngày mình sẽ tưới nước cho cành dăm 1 lần. Và sau 7 ngày dăm cành thì mình thấy cái phần ngọn non nó cũng đã dài ra thêm, thì mình biết ở bên dưới nó đã mọc rễ rồi đó. Những cái cành dăm này nó mới bắt đầu ra rễ thôi, cây nó vẫn còn yếu lắm mọi người. Mình chờ cho cành dăm này nó khỏe hơn, nó ra rễ nhiều hơn thì mình mới bắt đầu bón phân nha. Nguyên tắc của việc bón phân là khi cành dăm nó đã ra nhiều rễ, cái bộ rễ nó khỏe rồi, mình bón phân cây nó mới hấp thụ, nó mới phát triển được. Còn nếu như cành dăm nó chưa có ra rễ nhiều, cây nó còn yếu vậy nè, mình bón phân vô thì cây rất dễ bị hư, bị chết nha mọi người, do cái bộ rễ nó chưa hấp thụ được. Từ hôm mình dăm cành tới nay thì cũng được khoảng 20 ngày, ngọn non đã ra thêm rất là nhiều, thì cái bộ rễ bên dưới cũng đã khỏe lắm rồi, mình bắt đầu bón phân được rồi đó mọi người. Cây bạc hà này thì nó dễ lắm, không cần nhiều phân đâu mọi người, đặc biệt là nó không có sâu bệnh gì hết. Rồi để cho cây rau của mình nó được phát triển nhanh và mập mạp và đẻ nhiều cây con thì mình sử dụng đây phân gà hữu cơ Nhật nguyên chất của hãng S-Farm. Trong phân gà này cái hàm lượng đạm nó rất là cao, khi mọi người dùng để bón cho cây rau thì cây nó sẽ phát triển nhanh và mập mạp. Khi mọi người dùng để bón cho cây ăn trái thì trái sẽ lớn nhanh nha mọi người. Vì là phân gà viên này nó có cái hàm lượng đạm cao nên khi dùng mọi người dùng ít thôi, như một chậu vậy mình dùng khoảng nửa nắm tay được rồi. Nửa nắm tay phân gà này thì mình sẽ rắc thưa ra khắp mặt chậu luôn, chứ đừng cứ rắc mà dồn cục một chỗ. Sau khi bón phân xong mọi người có thể phủ lên trên lớp phân gà này một lớp đất cũng được. Còn nếu như cái chậu nó nhiều đất rồi thì mọi người không cần phải phủ đất thêm. Và sau khi bón phân xong thì mình sẽ tưới nước. Đây là dạng phân gà viên nén, nó sẽ tan từ từ và thấm từ từ vào trong đất. Tầm 1 tuần mình sẽ bón phân gà viên cho cây 1 lần. Với phân gà dạng viên nén thì mỗi lần bón mọi người cho ít thôi. Vì sau khi mình tưới nước xong phân gà nó sẽ nở ra, mà mình dùng quá nhiều cùng một lúc bón thì cây rau mình nó sẽ hấp thụ không kịp và nó rất dễ bị vàng lá. Vàng lá do thừa phân đó, cho nên mỗi lần bón phân gà thì mọi người bón ít thôi, nhưng mọi người bón thường xuyên vẫn tốt hơn một lần bón quá nhiều mà lâu lâu bón 1 lần. Và đây là 2 cái chậu rau sau khi mình bón phân gà viên được 2 lần, còn đây là 2 chậu rau mình bón phân gà viên được 4 lần. Chậu rau bây giờ đã tốt và ra được rất là nhiều cây con mới. Mình muốn cho cái chậu rau bạc hà nó phát triển tốt và ra nhiều ngọn non ngoài cái việc bón phân ra thì mọi người phải thu hoạch thường xuyên. Khi cây rau bạc hà nó cao khoảng 10 cm thì mình bắt đầu cắt ngọn thu hoạch được rồi. Mình đừng có để cho cái ngọn rau bạc hà nó bò dài quá. Mình cắt nó mới nhảy nhiều ngọn non, chứ mình để bò dài quá thì nó không ra ngọn non mới nha mọi người. Như cái chậu này mình dăm cành cũng được khoảng 20 ngày, mình bắt đầu cắt ăn dần được rồi.
Khi cắt thì mình sẽ chọn những cái ngọn nào dài mình cắt trước, những cái ngọn nào thấp mình cắt sau. Và khi cắt thì mình đừng có cắt sát gốc, mình chừa lại khoảng 2-3 đốt lá phía dưới là được rồi. Rau này sau khi thu hoạch xong thì mọi người sẽ ăn như một loại rau gia vị nè, hoặc là nấu trà uống, hoặc là mọi người nhân giống tiếp. Mình thu hoạch khoảng 2-3 lần thì mình sẽ bón phân cho cây một lần. Mình đang ươm cây giống bạc hà để tặng kèm cho bạn nào mua cây giống rau lũi. Nhưng bạn nào muốn mua cây giống bạc hà thì liên hệ với mình nha. Mình cũng không có nhiều đâu mọi người, có tầm 100 chậu thôi. Cái chậu này hổm này mình bận quá không bón phân nên cái lá nó hơi nhỏ nè mọi người. Bây giờ mình sẽ bón phân và thêm đất cho cái chậu này nha. Vì lúc trồng á, cái chậu này nó cũng hơi ít đất á. Đất cho vào chậu rau thì mọi người dùng đất gì cũng được trơn, đất đã trồng cây rồi cũng được. Còn ở đây mình đang dùng rác nhà bếp đã ủ oai mục nha. Trong rác nhà bếp này thì có vỏ tôm, vỏ trứng nè, rác nhà bếp, có bã đậu, có bánh dầu. Cách làm rác nhà bếp này thì mình cũng có video chia sẻ rồi đó mọi người. Bạn nào chưa có video đó thì nói mình gửi qua cho mọi người xem nha. Bón xong rồi thì mình sẽ tưới nước. Mọi người có thích mình chia sẻ cách trồng cây tắc tứ quý không? Cây tắc mà ra trái quanh năm mình trồng trong chậu trên sân thượng á mọi người. Mọi người thích mình chia sẻ cách trồng cây tắc này thì mọi người nói cho mình biết dưới phần bình luận nha. Mình sẽ chiết cành từ cây tắc này, mình chia sẻ mọi người cách trồng lại từ đầu. Ngoài ra thì mình còn chia sẻ kinh nghiệm cách trồng tất cả các loại dưa như là dưa lưới, dưa hấu, dưa gang, dưa leo, rồi cà chua leo vàng, cà chua bạch tuộc, cà chua trái cây ngọt. Rồi mình còn chia sẻ rất nhiều loại cây nhập khẩu khác nữa. Mọi người xem tiếp những video đó trên kênh của mình nha. Rồi video cách trồng cây bạc hà tới đây là đã hết rồi. Mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận. Mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.